Hi, chào mừng quý anh chị đã quay trở lại với kênh của Phương. Thì tiếp nối series về dự án La Home Long An, một trong những cái dự án mà đang rất là hot trong thời điểm hiện tại. Thì ngày hôm nay Phương xin phép được tiếp tục lên thêm một cái video nữa. Và cái video này thì sẽ tiếp nối cái tập tiếp theo mà Phương cũng đã chia sẻ trên cái màn hình như này. Thì đó chính là cái tập về layout chi tiết của từng loại hình sản phẩm tại dự án La Home ha quý anh chị. Và bây giờ thì Phương sẽ mở ra cái slide mà hôm bữa mà Phương đã dừng lại để chuẩn bị về cái tập tiếp theo của dự án La Home ha quý anh chị. Đây là tổng thể cái phân khu thông tin chi tiết và số lượng sản phẩm của La Home. Để nhắc lại lần nữa tới quý anh chị, đợt này dự án khu đô thị sinh thái La Home sẽ triển khai phân khu Rivier Park kế bên trung tâm thương mại lên tới 3 ha và cùng đó là công viên cảnh quan xanh 2,2 ha, trung tâm thương mại và công viên xanh. Cùng với đó thì cái phân khu 2 này của mình sẽ sở hữu luôn cái cụm tiện ích trường học lên tới là 4 ha ở trong đây ha quý anh chị. Và số lượng sản phẩm Phương sẽ điểm lại một lần nữa. Nhà phố liền kề 317 căn, nhà phố hai mặt tiền nằm ở khu vực này, vị trí ngay đầu đằng sau dãy shop house Lương Hòa Bình Chánh, 43 căn limited. Shop house lộ dưới 18 m là 225 căn nằm trên cái trục đường xuyên tâm của dự án nằm ở đây. Tiếp theo nữa là chúng ta sẽ có shop house lộ dưới 60 m nằm trên con đường Lương Hòa Bình Chánh, thì là những cái căn ở ngoài như này. Và tiếp theo biệt thự ven kênh 65 căn, shop villa là 6 căn, tổng cộng là 699 căn tất cả ha quý chị. Bây giờ thì Phương sẽ xin phép Phương sẽ đi thẳng vào luôn cái layout đầu tiên. Đây là một trong những cái layout đầu tiên của cái căn nhà phố liền kề tại dự án khu đô thị sinh thái La Home Long An Bến Lức ha quý anh chị. Đây là cái tầng 1 của mình này quý anh chị. Đây. Cái này của mình thì căn nhà phố liền kề sẽ có thiết kế là một trệt hai lầu ha quý anh chị, một trệt hai lầu và có cái mái ở đằng trước. Nếu như mà quý anh chị xem trên cái video của Phương rồi thì có thể nhìn thấy là cái hiện trạng bàn giao thực tế của những cái căn nhà này thì sẽ là hoàn thiện mặt ngoài và bàn giao thô ở bên trong. Và những cái căn nhà phố như này thì sẽ có cái mái ha quý anh chị. Đây, quý anh chị mình nhìn qua trước về cái layout. Thứ nhất, layout ở đằng phía tầng 1 thì khu vực này là khu vực cửa nhà của mình này quý anh chị. Khu vực cửa nhà của mình ha, và cái chiều ngang là 5 m. Chỗ này thì quý anh chị mình có thể để xe hơi và thiết kế một cái mảnh vườn nhỏ bên này mình đi vào. Khu vực này là khu vực phòng khách. Tiếp đây là khu vực phòng ăn, hay là quý anh chị có thể thiết kế tự do theo tùy nhu cầu. Đằng sau thì là sẽ có một cái khoảng sân vườn. Khoảng sân vườn này như quý anh chị nhìn này, nó có cái chiều dài là 5 x 3 ở đây ha, khoảng 15 m² thì cũng khá là rộng để quý anh chị tự do trồng cây thiết kế hay là sau đó cũng được. Rồi tiếp theo ở đây là mình có khu vực cầu thang và mình sẽ đi lên bên phía cái tầng 2, cái lầu thứ nhất. Đây cầu thang đi lên ha quý anh chị. Một phòng vệ sinh ở bên này. Quý anh chị bố trí thêm một phòng ngủ và mình sẽ có thêm một khoảng thông ở bên ngoài như này. Phòng ngủ tiếp nữa ở đây và phòng vệ sinh, ban công. Còn đây là cái lầu trên của dự án, cầu thang đi lên, một cái phòng trống quý anh chị có thể tự do thiết kế và một cái khu vực để máy giặt hay là phơi đồ. Ok ha quý anh chị. Rồi bây giờ Phương sẽ bấm qua cái slide tiếp theo ha. Đây là cái tổng thể để quý anh chị mình hình dung rõ hơn cái nhà phố liền kề nó sẽ là cái loại hình như nào và thiết kế như nào ha quý anh chị. Đây là cái phối cảnh nhà phố liền kề của mình. Nhà phố liền kề của mình hiện tại cái căn này thì sẽ có cái diện tích là ngang 5 dài 16 là tương đương với khoảng là 80 m². Và cái mẫu hình của căn này thì Phương đã quay ở trong video của Phương rồi. Quý anh chị mình có thể vào trong cái kênh của Phương để xem cái hình ảnh phối cảnh thực tế của cái dự án này ở trên cái mô hình sa bàn đặt tại dự án La Home. Đây, một trệt hai lầu, cửa vào các thứ cũng được bàn giao đầy đủ hết luôn. Vâng, và đây là cái kích thước điển hình cũng như là cái chiều ngang nhà phố liền kề townhouse. Đây, một trệt hai lầu như vừa nãy Phương chia sẻ với quý anh chị. Nhà phố liền kề ha. Và dự kiến đợt này những cái căn 5 x 16 này thì nó sẽ nằm đâu đó ở bên phía phân khu gần cái cụm trường học, tại phân khu 2 Rivier Park ha quý anh chị. Nó nằm ở đây này quý anh chị. Đây, nó sẽ nằm ở những cái khu vực như này ha. Đây, Phương đang di chuyển con chuột này, đây nó nằm ở khu vực này. Khu vực này thì sẽ là 5 x 18, 5 x 16, 5 x 18 này. Hai khu vực này ha, và khu vực này nữa là 5 x 16, 18. Còn khu vực này thì sẽ là 615 ha quý anh chị. Đây. Khu vực ở ngay đầu này thì sẽ 615, đa phần chủ yếu thì sẽ là 615. Rồi, Phương sẽ qua cái loại hình tiếp theo ha. Đây cũng là một trong những cái sản phẩm khác về nhà phố liền kề, nhưng mà nó sẽ có cái bề ngang khác, đó chính là bề ngang 6 m này quý anh chị. Đây là bề ngang 6 m thì nó rộng hơn một chút xíu và nó có thêm những cái khoảng thiết kế làm cho các căn nhà của mình nó trở nên nó rộng rãi hơn. Thì cũng được xây dựng là một trệt hai lầu như vậy thôi, bàn giao hoàn thiện ngoài và thô ở bên trong. Đây, Phương bấm qua cái phối cảnh ha. Đây chính là phối cảnh của
Cái căn nhà phố 6, 15, 90 m2 ha quý chị. Diện tích sàn xây dựng thì sẽ là 152,8 m2. Thiết kế thì cũng sẽ là như vậy, một trệt 2 lầu. Đây là cái phối cảnh. Cái phối cảnh của cái căn nhà phố này nó khác so với căn phối cảnh của 5x18. Về cái phần mái thì nó cũng tương đương như vậy thôi, nhưng mà cái khoảng ở trên cái phòng ngủ này quý anh chị thì nó thiết kế hình vuông. Thì đó là cái điểm khác biệt giữa 615. Điểm khác biệt giữa 615 ha quý anh chị. Và đây, tôi mở lại lần nữa. 65 nằm ở đây ha quý anh chị. Trong cái cụm này. Trong cái cụm này ha. Thì Phương nghĩ là tùy vào cái nhu cầu sở thích của quý anh chị thôi. Nếu như mà quý anh chị mà lựa chọn những cái căn 615 thì quý anh chị có thể chọn ở trong này. Nhưng mà nếu như mà quý anh chị có nhu cầu muốn chọn 518, 516 thì quý anh chị có thể cân nhắc ở bên trong này. Nhưng mà Phương chia sẻ trước với quý anh chị, những căn này là vị trí cực kỳ đẹp. Vị trí cực kỳ đẹp. Thì bên Phương hiện tại đang có cái chương trình là hỗ trợ khách hàng booking đặt mua, ghi nhận nhu cầu với một suất là 50 triệu. Thì nếu như mà quý anh chị mình quan tâm một trong hai cái căn này, có thể liên hệ với Phương để booking đặt mua, lựa chọn căn trong cái thời điểm mà chủ đầu tư sẽ mở bán ha quý anh chị. Và Phương sẽ là người trực tiếp đi lấy căn cũng như là đi lấy hàng cho quý anh chị, để quý anh chị lựa chọn được một căn ưng ý nhất. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ đến với sản phẩm tiếp theo. Sản phẩm này thì chúng ta sẽ đến với sản phẩm nhà phố thương mại, hay còn gọi là shop house quý anh chị. Shop house này ở trong dự án La Home thì sẽ có hai cái loại shop house, và mình sẽ đi đến cái loại shop house đầu tiên, đó chính là shop house có 3 tầng, hay mình còn gọi là một trệt 2 lầu và một sân thượng ở trên nữa. Đây, tầng 1 của mình. Tầng 1 của mình thì diện tích của căn này thì sẽ là 6 m nhá quý chị. Bề ngang này, bề ngang 6 m, chiều dài thì sẽ là 17 m, 6 x 17 ha quý chị. 6 x 17 và có diện tích tổng là 102 m2. Đây, bước vào đây thì chủ đầu tư bố trí cái tầng trệt. Cái tầng trệt đầu tiên của cái căn shop house này đó chính là cái khu vực làm quán cà phê. Phương thấy là những cái bàn như này này, những cái bàn, cái khu vực này là khu vực vỉa hè của cái shop house của mình nhá. Shop house của mình nó được thiết kế khác so với cái nhà phố, là nó có thêm một cái khoảng vỉa hè như này, nó rộng khoảng cỡ 3 mét đó quý anh chị, khoảng cỡ 3 mét. Khoảng cỡ 3 mét cái vỉa hè này của mình, thì quý anh chị mình có thể bố trí đặt những cái bàn ở đây và làm ra một cái mái hiên như này, thì mình ngồi mình buôn bán hay là mình làm nhà hàng quán ăn cà phê gì nó cũng khá là hợp lý. Bước vào trong này thì là một cái khu vực cũng là khu vực cà phê và ăn uống ha quý anh chị. Trong này mình có nhà vệ sinh, trong này mình có một cái quý anh chị có thể làm một khu vực bếp ở đấy cũng được. Đằng sau thì mình sẽ có một cái khoảng sân vườn. Khoảng sân vườn này thì nó sẽ khác so với nhà phố ở một cái, đó chính là cái chiều ngang thì là 6 m rồi, nhưng mà cái chiều dài thì nó chỉ có 2 m thôi, là tương đương với khoảng cỡ 12 m2 ha quý anh chị. 12 m2. Và đặc biệt cái điểm khác biệt của cái nhà phố shop house này là nó có thêm một cái khoảng này là cái khoảng cầu thang ở bên hông. Cái khoảng cầu thang ở bên hông này thì có cái chiều dài, cái chiều ngang là 1 m. Chiều ngang là 1 m ha. Để quý anh chị mình nếu như mà không muốn đi vào trong này để làm phiền những cái thực khách mà đang sử dụng cái quán cà phê của mình thì quý anh chị có thể đi lên trên này, và quý anh chị đi đến cái không gian tiếp theo là không gian công năng để ở. Mình lên trên cái tầng 2. Đây, nguyên không gian này không gian để ở ha. Mình có 2 phòng ở bên này, nhà vệ sinh, bếp, bàn ăn, phòng khách, ban công. Và bên này cũng là cái không gian tầng 3 tiếp theo thôi ha quý anh chị. Phòng khách rồi phòng ngủ các thứ. Và bây giờ thì Phương sẽ mở tiếp. Đây chính là cái shop house. Shop house tiếp theo của dự án La Home. Thì ở đây là phối cảnh của shop house, Phương xin lỗi, phối cảnh của cái shop house vừa rồi Phương chia sẻ với quý anh chị. Phối cảnh của shop house vừa rồi, và nó có cái diện tích là ngang 6 x 17 như cái bản vẽ layout vừa rồi mà Phương chia sẻ với quý anh chị luôn. 102 m2, tổng diện tích sàn xây dựng sẽ là 216,1 m2. Và đây là cái phối cảnh của cái shop house đó. Shop house này thì nó sẽ nằm ở vị trí nào thưa quý anh chị? Đây. Shop house này là có một trệt 2 lầu, là tương đương với cả là 3 tầng, và diện tích là ngang 6 x 17. Thì nó sẽ nằm tại vì nó có 3 tầng thôi, thì nó sẽ nằm ở trong cái shop house thứ nhất. Như Phương vừa chia sẻ thì dự án của mình là có tới 2 cái shop house. Thì cái shop house này nó nằm ở trong khu vực shop house lộ giới 18 m, là tổng cộng là 225 căn. Thì đây là những cái loại hình shop house, thì nó sẽ nằm tập trung ở khu vực lõi trung tâm của phân khu 2 ca. Tại sao không gọi là lõi trung tâm? Tại vì cái con đường trục cảnh quan xuyên tâm của dự án nó chạy như này. Thì những cái shop house này của mình nằm trên cái con đường 18 m đó, và nó nằm ở khu vực này thôi ha quý anh chị. Khu vực này thôi ha. Thì nó rất là đẹp, những căn shop house này cực kỳ đẹp luôn. Đó là cái vị trí của dãy shop house của mình ha quý anh chị. Tiếp theo nữa chúng ta sẽ đến với một cái loại hình shop house khác. Loại hình shop house này thì nó là cái loại hình shop house
cũng có diện tích như vậy, nhưng mà cái thiết kế layout của nó khác, nó có tới là 4 tầng và một tầng thượng. 4 tầng ha quý anh chị, 1 trệt 3 lầu, vừa nãy thì chỉ có 1 trệt 2 lầu thôi. Và lát nữa thì Phương sẽ chia sẻ vị trí của những căn này. Phương, quý anh chị mình nhìn giúp qua Phương trên cái layout, quý anh chị nhìn thấy là cái căn shop house 60m này nó rộng hơn nhiều và được bố trí nhiều bàn hơn rất là nhiều luôn. Và cái căn này là mình cũng sẽ sử dụng thêm một cái tầng 2 nữa là cũng bố trí cái layout là layout cà phê và nhà hàng này quý anh chị. Đó, nó khác so với cái căn shop house vừa rồi 18m. Căn này nó nằm trên cái trục Lương Hòa Bình Chánh 60m, thì cho nên là nó sẽ có cái thiết kế là 4 tầng như này ha quý chị, 4 tầng. Đây, bắt đầu sang đến cái tầng thứ 3 là cái tầng lầu thứ 2 á quý anh chị. Thì chủ đầu tư đã bố trí cái không gian này có thể là không gian để ở, còn hai cái tầng ở dưới thì bố trí làm hoạt động về kinh doanh thương mại. Rồi tiếp theo nữa đây cũng không gian để ở, và mình có thêm một khoảng sân vườn, có thêm một khoảng sân vườn ở bên này ha quý chị. Đây, khoảng sân vườn này cũng khá là rộng, khá là đẹp luôn. Đó là cái layout. Và Phương sẽ bấm qua để quý anh chị mình nhìn hình dung về cái phối cảnh của cái căn 60m này nó sẽ như thế nào. Shop house nằm trên cái mặt tiền đường Lương Hòa Bình Chánh. Đây chính là cái shop house nằm trên mặt tiền đường Lương Hòa Bình Chánh. Thì quý anh chị nhìn thấy là nó cao hơn một tầng ha, và nó có một khoảng mái, một khoảng sân vườn, sân thượng ở đằng trên này. Đó là nguyên về cái dãy shop house 60m nằm trên cái trục Lương Hòa Bình Chánh. Đây, đại lộ Lương Hòa Bình Chánh đây. 6 x 17, 102m². Diện tích sàn xây dựng thì sẽ là 233,9m² ha quý anh chị. Một diện tích khá lớn luôn. Phương sẽ chỉ lại một lần nữa những cái căn shop house trên mặt tiền 60m như vừa rồi Phương chia sẻ á. Đây, 60m là cái sản phẩm limited. Nó chỉ có 43 căn tất cả thôi, và nó nằm ở trên cái trục Lương Hòa Bình Chánh này. Đây chính là những cái căn mà shop house 60m này. 18m thì nó nằm ở trong trung tâm của phân khu 2. 60m thì nó sẽ nằm trên con đường rộng hơn và sẽ nằm ở ngoài như này. Ok, cái này chạm vào nó hơi ấy xíu quý anh chị ơi, quý anh chị thông cảm giúp Phương nha. Phương chỉnh lại lần nữa. Hoặc là cái này cái dây này nó hay lỏng lắm. Rồi, quý anh chị đợi xíu nha. Bây giờ thì Phương sẽ tiếp tục Phương đi tới cái tiếp theo, đó chính là cái sản phẩm về shop villa hay còn gọi là biệt thự thương mại. Thì cái biệt thự thương mại này á, nó sẽ khác một chút xíu, là đợt này biệt thự thương mại những cái căn shop villa này chỉ có 6 căn tất cả thôi, 6 căn tất cả trong toàn thể là 699 căn, thì nó cực kỳ khan hiếm. Và những căn này chủ đầu tư sẽ không bán mà sẽ thưởng cho các sàn, các đại lý mà có cái doanh thu bán tốt nhất ha quý anh chị. Đó là cái chia sẻ từ chủ đầu tư. Thì cái shop villa này là cũng có tới là 4 tầng. Đây, nó nằm ở vị trí góc, nên là quý anh chị nhìn cái mảnh đất của mình này, cái căn nhà của mình này, nó sẽ nằm theo cái hướng góc hết ha. Khu vực này thì khu vực cửa vào, khu vực để xe hơi. Bắt đầu vào đây là mình sẽ có bố trí những cái loại hình về cà phê, nhà hàng. Bắt đầu lên tầng 2 thì mình có thêm một cái khoảng sân này. Cái này là cái khoảng mà cái mái mà nó che ra, nó lấp ra cái bên phía vỉa hè quý anh chị. Tại vì cái vỉa hè của mình thì nó tới như này luôn này. Và đây là những khoảng sân vườn đằng sau. Đây là cái layout ở bên phía tầng 2 ha. Rồi tiếp theo là mình đến với cái layout tầng 3. Tầng 3 ha, cũng được bố trí 3 cái phòng ngủ. 3 phòng ngủ. Tầng 4 thì đa phần là sân vườn thôi, sân vườn ở trên. Và cái chiều ngang và chiều dài Phương đang thấy đây là nó chiều ngang, bề ngang nó lên tới là 12m, còn chiều dài thì nó khoảng 15m ha quý chị, 12 x 15. Rồi bây giờ thì Phương sẽ mở ra cái layout tiếp theo để quý chị mình có thể hình dung rõ hơn về cái căn shop villa này. Phương xin lỗi, shop villa biệt thự thương mại 12 x 15. Tổng diện tích đất thì sẽ là 167,5m². Tổng diện tích sàn xây dựng thì sẽ là 261,1m² ha quý chị. Và đây là cái phối cảnh của mình. Shop villa nằm ở vị trí góc cực kỳ đẹp luôn. Chỉ có 6 căn thôi ha quý chị. Chỉ có 6 căn thôi. Và bây giờ Phương sẽ chỉ cái vị trí của 6 căn này. Đây, 6 căn shop villa nó nằm ở đâu quý chị? Thứ nhất là nó nằm ở khu vực này. Một căn nằm ở ngay bên phía đối diện công viên luôn, một căn shop villa. Và bên cạnh căn shop villa này cũng là một căn shop villa khác nữa, nó nằm ở hai khu vực này. Có nghĩa là nó nằm đối diện của cái shop house 18m ha quý chị. 1, 2. Mình sẽ có thêm 2 căn ở bên này nữa, 3, 4 là tổng cộng 4 căn rồi. Cùng với đó là mình sẽ có thêm 2 căn shop house villa ở đấy nữa.
là tổng cộng 6 căn tất cả. Vậy là mình sẽ có những cái loại hình shop villa này nó sẽ nằm ở bên phía góc của giữa những căn nhà phố biệt thự, của những căn biệt thự ven kênh, và bên phía nhà phố năm 16, năm 18 đó. Dạ. Và những căn shop villa này cũng sẽ nằm ở vị trí góc, cho nên là nó sẽ nhìn được cái con kênh, cũng như là đi di chuyển tới những cái phân khu khác thì nó cũng khá là thuận tiện. Nhưng mà nếu như mà quý anh chị mình có cái nhu cầu quan tâm shop villa này á, thì Phương chia sẻ thật với quý anh chị, hiện tại chủ đầu tư không bán. Thay vì vậy quý anh chị mình hãy sử dụng điều đó để mà tận dụng mua một căn khác ở bên shop house, shop 18m hoặc là shop 60m, nó cũng khá là đẹp. Sản phẩm chỉ có 6 căn tất cả thôi quý anh chị, cực kỳ khan hiếm ha. Rồi bây giờ Phương sẽ tới cái loại hình tiếp theo, đó chính là cái loại hình gần như là cuối cùng của dự án rồi. Biệt thự ven kênh. Biệt thự ven kênh thì cũng được thiết kế là 1/2 lầu, và cái bề ngang của cái biệt thự này thì sẽ là 8m. Đây là cái layout của mình ha. Đây, khu vực này để xe, quý anh chị nhìn nó rộng rãi hơn ha. Khu vực này khu vực cửa đi vào. Rồi, cũng có một cái phòng khách. Biệt thự nên mô hình chủ yếu là để ở. Mô hình Phương thấy thiết kế là để ở. Còn lại là vừa rồi shop house, shop villa thì là đa phần là để kinh doanh. Nhưng mà biệt thự ở đây thì Phương thấy là ở này, đây là cầu thang của mình này, khu vực phòng vệ sinh, khu vực bếp hình chữ L, khu vực phòng ăn. Đằng sau này thì mình có thêm một cái khoảng sân vườn cực kỳ rộng nữa, và một cái khoảng thông trực tiếp từ bên phía cái chỗ để xe gara của quý anh chị đi thẳng xuống dưới đằng sau luôn. Và đó là cái layout của bên phía tầng 1 ha quý anh chị. Layout của tầng 1. Phương thấy cái chiều ngang vừa nãy Phương chia sẻ của quý anh chị là 8m rồi này, còn chiều dài thì nó sẽ khoảng là 17m ha quý anh chị. 8 x 17 ha. Là cái diện tích cơ bản điển hình của cái loại hình biệt thự ven kênh. Đây, layout tiếp theo đây. Phòng ngủ, cầu thang, phòng vệ sinh, phòng ngủ, phòng vệ sinh, ban công, sân vườn. Tiếp theo là cái tầng 3 thì cũng là ban công, sân vườn thôi. Phương sẽ mở ra cái phối cảnh để quý anh chị mình có thể hình dung rõ hơn về cái hình ảnh phối cảnh thực tế của những cái căn biệt thự ha. Đây chính là cái dòng kênh của dự án của mình. Thì đây là những căn biệt thự. Những căn biệt thự này là những căn biệt thự view kênh. Diện tích kích thước điển hình là 8 x 17. Tổng diện tích đất là 136 m². Tổng diện tích sàn xây dựng là 168,7 m² ha quý anh chị. Thiết kế 1/2 lầu. 1/2 lầu. Và cũng có những cái loại hình biệt thự thì nó lên tới là cái bề ngang của nó lên tới là 10m như này. Đây là cái bề ngang 10m của những cái dòng biệt thự ha quý anh chị. Layout thì nó cũng như vậy thôi. Nó cũng như vậy, nó không khác gì nhiều. Nó khác ở cái là nó khác ở phần thiết kế. Phần thiết kế của những căn biệt thự ngang 10 á thì nó thiết kế cái hình như này, nó không phải là cái hình vuông như những cái căn biệt thự 8 x 17 nữa, mà ở đây thì là khoảng 10 x 15, 100m². Tổng diện tích sàn 150m², xin lỗi. Tổng diện tích sàn xây dựng sẽ là 187,5 m² ha quý anh chị. Cũng gần 200 m², cũng khá là lớn. Được cái là cái bề ngang của mình khi mà quý anh chị mình mua biệt thự á thì nó sẽ thoải mái hơn, tận dụng nó cũng ok hơn ha. Đây là một vài những cái phối cảnh về bên phía shop villa, shop house căn góc, ha quý anh chị. Vâng, và như vừa rồi thì Phương cũng đã chia sẻ tất tần tật về layout chi tiết nhất của tất cả các loại hình mà sắp tới đây phân khu Riverpark sẽ triển khai bán. Nếu như mà quý anh chị mình có cái nhu cầu quan tâm về đi xem thực tế dự án để hình dung rõ hơn thì có thể liên hệ Phương qua cái số hotline ở trên màn hình, hoặc quý anh chị cần thông tin chi tiết về dự án La Home, về giá bán thì hãy liên hệ tới Phương. Và Phương cũng xin phép Phương chia sẻ luôn ở trong cái video này về cái giá bán mà chủ đầu tư dự kiến về cái phân khu Riverpark này sẽ triển khai. Thứ nhất đó chính là những sản phẩm nhà phố liền kề sẽ có giá Rumo là 3 tỷ 550 triệu trên một căn. Shop house thì sẽ là 4 tỷ 95 trên một căn. Và biệt thự thì sẽ khoảng từ 6 tỷ hơn một căn ha quý anh chị. 6 tỷ hơn một căn. Và những cái loại hình shop house 60m thì cũng từ 6 tỷ trở lên. Shop house 60m 6 tỷ trở lên. Shop house 18m là 4 tỷ 95. Những căn góc thì giá sẽ chênh lên hơn so với những cái căn loại hình bình thường ha quý anh chị. Vâng, và xin cảm ơn quý anh chị mình đã xem hết video. Nếu thấy video này hay, hãy để lại cho Phương một like, một comment cũng như là một đăng ký kênh để Phương có thể có thêm nhiều những động lực
ra cái video tiếp theo hay hơn nữa về cái dự án La Home này. Và hãy nhớ liên hệ tới Phương để có thể biết thêm thông tin chi tiết về dự án và đăng ký tham quan thực tế dự án ha quý chị. Xin cảm ơn quý chị đã xem hết video này ạ.